Hôm nay tập đoàn Misa Group tổ chức cái lễ dâng hương đầu năm tại chùa Yên Tử để mong một năm mới thuận hòa, an khang, bình an, thịnh vượng và nhiều sức khỏe, thành công. Thì mọi người rất là hào hứng, phấn khởi và chúc đoàn Misa Group hôm nay có một chuyến đi thành công, vui vẻ và nhiều kỷ niệm. Xin chào tất cả mọi người. Mình là Ngọc, nhân viên hành chính nhân sự của công ty cổ phần Misa. Năm nay là năm thứ 6 mình làm việc tại công ty và đã là năm thứ 4 mình tham gia chương trình du xuân tại công ty. Hôm nay thời tiết rất là đẹp. Dự kiến của mình là buổi sáng hôm nay là 10 rưỡi có mặt ở trên chùa Đồng, nhưng với thời tiết này thì chắc khả năng chỉ 9 rưỡi đến với chùa Đồng thôi ạ. Hôm nay mình cảm thấy rất là vui, nhìn mọi người ai cũng phấn khởi. Thay mặt toàn thể cán bộ công nhân viên trong công ty, rất cảm ơn sự quan tâm của ban lãnh đạo đã tạo ra buổi du xuân rất là ý nghĩa ngày hôm nay. Nhân dịp năm mới, chúc toàn thể cán bộ công nhân viên và mọi người mạnh khỏe, vạn sự như ý.